Lần đầu tiên xuất hiện một lô đất của dân tách ra anh chị, mặt tiền lên tới 17 mét sát với cả căn nhà vườn nghỉ dưỡng ở bên đây anh chị. Đất đai thì rất là bằng phẳng với thế triển view. Thế triển này anh chị hoàn toàn phía đường sau sẽ ngắm được hết thung lũng và ngắm được hết những cái đồi thông. Và lô này với tổng diện tích là 1050 m², sẵn 100 m thổ cư để anh chị mình thoải mái xây dựng những cái căn nhà vườn cực kỳ là xinh với tổng diện tích cực kỳ là rộng như thế này. Sổ hồng riêng sẵn công chứng. Và vị trí này thì nó cách địa phận của Đà Lạt đúng 1,5 km anh chị. Và đường trước đất là rộng lên tới 3 xe ô tô tránh nhau thoải mái. Đường bê tông, phía đường trước của nó thì là view đồi thông xanh mát, xanh tươi như thế này đây anh chị, vô cùng là đặc biệt. Và vị trí này thì gần ngay khu nghỉ dưỡng Na Ca Sâu Hill. Giá của nó cực rẻ, siêu rẻ, chỉ có hơn 1 triệu cho 1 m² thôi. Sổ hồng riêng sẵn công chứng xong sang tên được luôn. Còn gì nữa, bình luận ngay em Xuân gửi đầy đủ thông tin để anh chị tham khảo nhá. Xuân Mê Ly chuyên bất động sản nghỉ dưỡng Đà Lạt.